Ôi cả nhà ơi, bất ngờ quá. Ngày hôm nay tụi mình đang quay thì có chú Calaman đang tới cũng quay. Mình đang đợi để mà mua mang về thêm, với lại quay chào cái kết để tạm biệt chú. Bây giờ chắc là đợi tí xíu. Hôm nay là đàn nhỏ gặp đàn lớn đó, cả nhà thấy không? Để mà chú quay là rất là nhiều người. Chào chú. Đó, chú. Hôm nay, đúng 2 tuần kể từ lúc Sài Gòn được nới lỏng giãn cách, thành phố đã gượng lại, trở mình trong hơi thở còn nặng nhọc vì quá nhiều mất mát và đau thương bị cuốn phăng đi trong cơn đại dịch. Thương lắm vùng đất lành, nay rã rời tơi tả, đang từng ngày xoay sở để thích nghi với đời sống mới và những người đang giật gấu vá vai còn ở lại. Chú Hùng, người đàn ông nhiều bệnh tật, vẫn hàng ngày loay hoay với xe cơm chay ở con hẻm 322 đường Vĩnh Viễn, quận 10, nuôi chị và các cháu là một trong số đó. Nhưng buồn thay, chị của chú đã mất trong cơn đại dịch lần này. Hôm nay, bọn mình ghé qua thăm chú ở căn nhà trọ bé xíu cách điểm bán cơm một đoạn đường. Trời chưa kịp hửng sáng là chú phải dậy rồi, loay hoay trong gian bếp một mình, tỉ mẩn cắt gọt rửa nấu và nêm nếm, miễn sao cho kịp 8 giờ sáng đẩy xe ra bán. Thực đơn các món chay vẫn không thay đổi chút nào so với lúc trước, cả về giá lẫn chất lượng, và hiển nhiên chú chỉ bán mang về. Khách tới mua lai rai, cái xe cơm chay cũng ít nhiều bớt sôi nổi, vì có lẽ mùa này, lúc này người ta ăn thực sự cho no, chứ không phải ăn để ủng hộ Sài Gòn vừa qua cơn bí bức. Vẫn còn xen lẫn nhiều suy tư của những tháng ngày mới. Nhưng không sao, người còn thì của còn. Mong rằng mỗi người trong chúng ta cũng như chú Hùng vẫn luôn mạnh mẽ và phấn đấu, không bao giờ đầu hàng, bó tay trước nghịch cảnh thời đại, để sớm quay về với sự năng động, bươn chải vốn có. Hi, xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với kênh PM Food Travel. Và ngày hôm nay, mời mọi người sẽ theo chân tụi mình, chúng ta sẽ đi thưởng thức những món ăn chay nha. Rồi, xin giới thiệu với cả nhà, đây là nhân vật quen thuộc của chúng ta đã từng xuất hiện ở trên kênh, chú Hùng. Chú Hùng thì ngày hôm nay quay trở lại đây, trước tiên con hỏi thăm sức khỏe của chú. Với lại con cũng nghe được cái thông tin là chị của chú đã mất. Tụi con xin được gửi lời chia buồn đến với chú. Hùng cũng cảm ơn mấy bạn và lại chia buồn cùng gia đình với Hùng ha. Dạ. Cô là mất là cái đợt dịch mới vừa rồi. Mới vừa rồi nhé. Dạ. Vậy thì cho chú 4 tháng qua nè, là chú có làm đồ ăn bán không? Có. Vẫn bán. Nếu không bán là cuộc sống của gia đình khổ lắm á. Dạ. Phải bươn chải nữa. Dạ. Nhưng mà con thấy là chắc là bán lối sớm, tại con thấy nhiều người là bán không có thể nào bán mang đi được. Không, chú Hùng bán lên mạng luôn, online luôn. Tại lối sớm mấy đứa cháu á. Dạ. Nó nhỏ tuổi á, nó kêu chú Hùng bằng chú không mà. Dạ. Nó là con giúp đỡ chú Hùng lên online bán ra. Dạ. Rồi chú Hùng cũng nghe lời mấy đứa cháu, rồi chú Hùng nấu rồi tụi nó online lên. Là để bóc xếp đi. Bóc xếp đi. Dạ. Chú cũng bán đồ chay trong cái bán mặn. Bán mặn thì đồ chay lúc đó là không có gì để bán. Dạ. Su cả đổ không có nữa. Dạ. Hiếm hoi lắm, mấy ngày đó là hiếm hoi lắm. Chỉ có thịt bò là lấy trong siêu thị thôi. Dạ. Đó. Thì hiện tại là cái sức khỏe của chú là bữa giờ chú có đi khám hay chưa? Nói chung là không có đi. Chưa đi. Mà cái là mua chỉ thuốc á, chỉ dạ. Tiêm á, chỉ nhỏ nhỏ vậy nè. Dạ. Uống cầm chừng vậy thôi. Dạ, chú có không mua bảo hiểm nữa. Trời, chú phải mua đi, nó sẽ đỡ hơn rồi chú á. 800 mấy 900 ngàn một người á. Dạ. Thì nói chung là vừa biết mà cái tin mà hết dịch, với lại một số bạn trên mạng cũng có chia sẻ chú, là tụi con cũng ghé qua đây để quay cũng như chia sẻ lại cho mọi người biết. Thì con thấy là hình như lần trước con nhớ không lầm là như chú bán từ buổi trưa đúng không? Đúng rồi. Mà giờ là chú bán bây giờ buổi sáng là buổi sáng đến chiều luôn. Dạ. Bán cận ngày luôn. Thì là coi như là sáng là bắt đầu mấy giờ là chú bắt đầu bán? Đó. Bữa nay gọi là 8 giờ á. 8 giờ. Đúng 8 giờ là có mặt ở đây. Giờ là ngày nào chú cũng bán luôn? Đúng rồi, ngày nào cũng bán, chỉ có 16,
với mùng 2 là chú Hùng nghỉ. Dạ. Đây ngày đó là nhiều đồ lắm, mùng 1 với 15 là nhiều, bán nhiều món lắm. Dạ. Rồi mùng 2 với 16 là chú Hùng phải dọn dẹp tổng vệ sinh nhà cửa lại nữa, là mùng 3 mới bán, 17 mới bán. Cái lần trước con có ghé thăm chú thì con thấy là hình như là chú là mới đổi cái chỗ ở đúng không ạ? Đúng rồi. Lúc trước là chú nấu bên đây. Dạ. Đó. Bây giờ tại vì dịch nhiều quá chưa có dám ra đó nấu nên nấu trong nhà. Dạ. Để chừng là hết dịch ở đâu chú Hùng mới nấu đây cho đó. Ở trong đó chú thuê là một tháng là bao nhiêu? Một tháng là 6 triệu á. 6 triệu ở với mấy ở với nhỏ cháu nãy đang cuốn á, với 2 đứa nhỏ nữa. Dạ. Là chú nuôi luôn. Rồi. Thì ngày hôm nay ghé thăm chú để chia sẻ lại cho cả nhà biết. Thì ngày hôm nay là mình bán được bao nhiêu món chú? Bữa nay đâu 2 nồi nước lèo 2 thứ nè, cơm là 3 nè, bì cuốn bò bía là 5 nè, tàu hũ là 6 nè, đồ kho là 7 nè, trứng chiên là 8 nè, chung là mì xào nữa là 9. Chắc là hơn chục món luôn chú. Hơn chục món đúng luôn, với chả giò nữa. Đó, thì nói chung là 10 món này là chú là coi như là làm từ khuya đến sáng lận. Thì bây giờ mời cả nhà chúng ta sẽ quay ngược trở lại thời gian, chúng ta xem cái đại khái cái công đoạn chú chuẩn bị nha. Tụi mình đã đến sớm tụi mình quay á để chia sẻ cho cả nhà. Đó, bây giờ lại là cái lúc gọi là rạng sáng. Trước giờ đó, thì hồi trước mình quay đó, thì chúng ta thấy là chú Hùng chia sẻ về cái việc nấu ào ăn, nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ được thấy được cái việc đó. Con thấy là ở đây là có là 5 món. Hai cái nồi nước lèo là món gì vậy chú Hùng? Hai nước lèo này là thành một món một món hả chú? Là đó chú Hùng còn làm bún mắm nữa, là chú Hùng chưa có nấu. Trời ơi. Bún mắm này đợi em qua rồi chú Hùng mới làm có món bún mắm cho em coi. Dạ thôi. Chú Hùng để dành cái món bún mắm để quay. Đây là hai nồi nước lèo giống nhau nhưng mà cái nguyên liệu khác nhau nha cả nhà. Đây là có con thấy là bí nha chú. Su cải đỏ. Su cải đỏ với nấm đông khô, tủ cây ống. Con thích cái tủ cây ống nè. Đúng rồi, với bò lát nữa em. Bò lát. Bên đây là bò lát. Là bò lát nè. Bên đây cái nồi nước này ít cái hơn hả chú? Không, tại nó nguội nó lắng xuống em. Nó cũng nhiều cái lắm, tại múc bớt ra nó đầy quá. Dạ đó. Đây là đồ chay kho đúng không chú? Đó là đồ kho. Chả, cơm tấm, bánh bột quá trời món luôn. Rồi như vậy là chú là coi như là bắt đầu từ mấy giờ chú làm hết các món này? Bữa nay là chú Hùng là thức sáng đêm. Cứ sáng đêm một mình thôi để cho cháu ngủ trước đi. Rồi chú Hùng làm bao cái linh tinh này nè. Tại sao mà chú Hùng không có đợi em làm được, đợi em lại mà làm được không? Tại này rất là lâu. Dạ. Nếu đợi em lại làm á là không kịp, nó không có kịp để cho chú Hùng làm. Dạ. Đó, bánh bột của chú Hùng mới làm được để cho nguội được nguội mới sắn ra được một miếng. Chả cũng vậy nữa. Đó, chứ không phải là để cho nguội rồi xắt ra được miếng nó không có bể. Nếu mà để em lại là nó quá trễ giờ của chú Hùng ba cái món này. Thì tại vì cả nhà biết không, trước khi mà qua quay á là tụi mình đã điện trước chú Hùng là khoảng 1-2 ngày để hỏi về cái là có nấu bao nhiêu món cái ngày hôm đó, và mình lượt bớt xem cái món nào để nó tiện để quay, chứ không thể nào mình chiếm dụng cái thời gian của chú Hùng làm không có kịp ha. Rồi đây là tàu hũ chiên xả ớt. Đúng rồi. Thế rồi chú bỏ vô chú chiên. Thơm quá cả nhà ơi. Bây giờ là 5 giờ sáng. Hết mới chiên tiếp hay là mình cũng chỉ chiên một khoảng như vậy thôi? Chiên một khoảng như vậy thôi để đăng cơm á em. Dạ. Rồi. Thôi gà gáy. Gần đầy khay rồi này cả nhà. Rồi. Cái đợt này là chú làm này là khoảng bao nhiêu miếng? 20 miếng này chẻ ra thành 40 miếng em. 20 miếng chẻ thành 40 miếng. Đây. Giới thiệu với cả nhà, đây là chị Phương.
Nên là em đang thấy là chị Phương là đang gọi là cuốn bò bía hả chị? Gỏi cuốn chả giò. Chả giò. Tại vì cái này là bò nha, bía. cái bò bía, cái vỏ bánh bò bía. Em bữa nay là em lần đầu mới thấy chị Phương á, là hồi lúc trước là chị của Phương là phụ chú rồi hay sao? Có, chị là cháu ruột của chú. À dạ. Giờ chị lập gia đình, chị ở riêng. Rồi cô á thì mà cũng mới mất, cậu mình chú. Thôi quay về á. Quay về phụ chú luôn lại. Dạ. Là chị sẽ là làm những cái món này với những cái nguyên liệu lặt vặt đúng không chị? Đúng. Chú là chú làm những cái món chính nêm nếm. Cái chả giò này là hiện nay là có cái gì vậy chị? Khoai môn, củ sắn, nấm mèo với giống như đường, bột ngọt, muối, tiêu. Dạ. Rồi. Còn mấy cái hành lá đó là hành lá là mình để phi hành để tán cơm á em. Dạ. Chúng ta sẽ xem cận hơn các chị cuốn cái chả giò nha cả nhà. Miệng nó cứ cái đâm đầu cứ nghĩ là cái bò bía không? Cái đang thấy cái vỏ bánh bò bía. Chị sẽ cuốn bao nhiêu cuốn? Nói này ra tính ra cũng gần 100 cuốn. 100 cuốn. Đây bây giờ chúng ta đến với món xương chiên của cơm tấm rồi đúng không chú? Đúng rồi, đây là xương chiên cơm tấm ấy. Đó. Này là chiên đợt 2 nè, hồi lúc sớm là chú có chiên được một đợt rồi nè cả nhà. Ủa như vậy là mấy giờ là chú chiên cái đó? 4 giờ ấy. 4 giờ. Trời, quá trời món luôn cả nhà thấy không? Mình cứ nghĩ là chúng ta thấy cái đồ chay thì chúng ta biết là ở đậu nành thôi. Nhưng mà phải nói là để mà chuẩn bị một cái món chay á, thì nó cũng nhiều khi là nó giống như món mặn và cực hơn món mặn đúng không chú Hùng? Đúng rồi, cực lắm, cực hơn món mặn nhiều. Chiên cái này nó sẽ chắc là sẽ lâu hơn cái chiên cái đồ thường đúng không? Lâu hơn chứ em. Lâu hơn luôn. Là mình sẽ còn làm cái củ sắn. Đúng rồi. Rồi chiên cái chả giò. Rồi chú phải làm món gì nữa? Bò bía bì cuốn nữa em, chú không còn xào bò bía bì cuốn nữa. Trời ơi, quá trời món luôn. Đó mọi người thấy không? Tuy là những cái món đồ chay mình thấy chỉ là từ đậu nành này nọ, nhưng mà cái việc chế biến cái món đồ chay này rất là cực y như món mặn vậy đó. Thôi cả nhà ơi, chú giờ mình gọi món luôn. Chú làm cho con dĩa cơm tấm nè. Hiện nay là chú bán là giá bây giờ là một dĩa này bao nhiêu? 30, không dĩa lớn hơn em. Dạ. Tại chú không làm nhiều món cho em á nên chú không làm dĩa nhỏ. Đó. Hay, hồi nãy sớm quay là thiếu cái bún mắm, chưa có giới thiệu cả nhà, tại lúc đó là chú chưa có nấu. Bây giờ là đó, nguyên một cái nồi bún mắm. Cái nồi kia hồi nãy là mình thấy rồi. Đó. Đây bánh bột. Thì bún mắm là con chưa có ăn, hồi trước là con ăn món gì bún bò Huế đúng không ta? Đúng rồi. Bữa nay con ăn bún mắm chay. Tô bún mắm cũng là 30 luôn hả chú Hùng? Chung là giá sẽ dao động từ những cái gỏi cuốn là tầm mình lấy là 20.000 nha cả nhà. Từ 20.000 cho đổ lên nha. Có rất là nhiều món cho mọi người lựa chọn luôn. Bánh bột. Dạ, bánh bột. Chú làm một người thôi nha. Cái dĩa bình thường chú bán á. Bữa nay hơi nhả tại còn nóng á. Dạ. Làm nhiều quá con ăn không hết. Giá. Có giá trộn.
bánh bột để ăn giá chín. Dĩa này là chú bán nhiêu? Hả? 20 với em. 20, bánh bột 20 ha. Ok, cuối cùng đã tới giờ ăn rồi cả nhà biết bây giờ là mấy giờ không? Là 9 giờ sáng. Đó, tụi mình đến quay là lúc 4 giờ rưỡi. Nói chung là tụi mình chỉ là quay thôi mà cũng thấy là như là đói và cũng mệt rồi. Huống hồ chi là chú là thức sáng đêm mà không phải là chỉ là 1-2 ngày không mà nhiều ngày rồi. Nấu mà mỗi một ngày đều nấu 10 món như vậy. Thì cả nhà nhớ nha, địa chỉ chú bán là 322 Vĩnh Viễn, phường 4, quận 10, từ Nguyễn Tri Phương mình quẹo vô cái là mình thấy liền. Bây giờ là chú bán từ buổi sáng luôn rồi. Thì nó sẽ có một cái vấn đề như vậy. Ví dụ thì mọi người tới mọi người không thấy chú là có thể là chú là đang làm đồ ở trong là một. Cái thứ hai là chú có thể là nghỉ ngơi sau một cái đêm mà làm nhiều món như vậy, người nhà chú bán thì mọi người cứ ghé mua ủng hộ cho chú nha. Rồi còn bây giờ thì Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức những món đồ chay của chú Hùng. Trời ơi, dĩa bánh bột quá trời luôn. Nói chung là mọi người ước lượng thôi những cái dĩa đồ ăn này nha, tại vì Phú sợ là chú Hùng hay hiếu khách á, chú Hùng có hay bỏ thêm vô nên mọi người đừng có theo cái giá này nha. Rồi cái bánh nó thơm mà đúng như nãy chú Hùng nói là hơi nhão á, bột bữa nay nấu gấp như nhão. Trời ơi, đói quá đói luôn đó nha. Bây giờ là ai mà nói mình ăn chết đói cũng chấp nhận, tại đói thiệt. Tại đói thiệt. Ăn cái đỏ đỏ nha, bánh bột. Này ăn nước mắm rồi không? Ok, sương cái bụng rồi đó. Bây giờ tới món thứ hai là món bún mắm chay. Wow, cái tô này mình thấy cũng nhiều quá. Chắc chú cũng có cho thêm nhẹ. Trong này có đậu bắp nè, tàu hũ ki sáng mình thấy nè, rồi cũng có tàu hũ cắt vuông vuông, 2 miếng chả, cà tím, wow, đậu bắp. Đó, húp miếng nước chứ đã. Ôi, hồi nãy chú có chia sẻ mà lúc đó mình không có quay, nói là hình như là chưa có kiếm ra cái ngải để cho đúng. Ăn được không? Dạ. Ăn được không? Dạ được. Dạ. Cái bún mắm này sẽ hơi thiếu cái ngải bún cho nên là nó chưa ra cái vị của ngày hôm nay. Đúng. Wow, nước quá trời xả luôn, rất là thơm xả. Mình thì không có chuyên về món bún mắm mình cũng chưa có biết lắm. Mấy em chưa ăn nữa hả? Dạ đang ăn. Ăn thử coi cảm thấy như thế nào. Đậu hũ này, nó giòn. Có miếng giòn, có miếng là nó sật. Rồi miếng bún. Quá trời đồ ăn. Ở 3 miếng chả, 4 miếng chả rồi chứ không phải 2 miếng chả. Lộn, miếng nấm. Cái đậu bắp á, chú nấu rồi nó gọi là nó mềm rụt luôn á. Đây miếng chả. Chả sắc dày ghê á. Tức là chú sắc đều á chứ không phải là mà sắc cho riêng tô mình nha.
Trời ơi, ngộ quá cả nhà. Không ăn thì đói, ăn thì no. Ăn cái tô bún là thấy nó lưng cái bụng rồi. Bây giờ còn dĩa cơm nè, trời cả nhà nhìn dĩa cơm tấm của chú Hùng bán nè. Giận không? Miếng sườn chai, miếng chả sớm ta thấy nè, bây giờ đã thành phẩm rồi. Mỡ hành ở bên trên. Mọi người nhớ nha, là trong cái thời điểm này là hiện nay là chú đang bán măng đi. Nên tụi mình thì nửa vái mình ngồi lại có người để mình cố gắng mình quay cái cảnh ăn để mình chia sẻ cả nhà thôi, với đem về nhà nữa là nó tùm lum tà la hết. Và cái thông tin số điện thoại cũng như là cái địa chỉ nhà của chú tụi mình sẽ để bên dưới. Thì nếu mà mọi người nào có muốn đến thăm hỏi chú thì có thể theo phía dưới nha. Không biết ăn xong dĩa cơm qua nổi con trăng không? Chan nước mắm lên nè. Đó. Nói chung là chú Hùng làm đồ chay ở đây ăn rất là vừa miệng luôn. Mà chú bán cái giá tuy là 30.000 mà nói chung là có thể là nó hơn, nó nhỉnh hơn là 35-40 ngàn. Chú cho nhiều đồ ăn lắm. Cơm tấm hạt tơi. Bì từ tàu hũ và miếng hay bún tàu giống nha. Đó, vừa cơm tấm quá đã luôn. Miếng mỡ hành, bên độ béo béo. Trời ơi, nhà thấy miếng cơm tấm chay không? Cực kỳ chất lượng. Ôi trời, mềm chưa? Chan miếng nước mắm, miếng cơm bì. Cầm tay miếng sườn chay. Mình thấy là nhiều người ăn chay thích ăn cái miếng này. Cái miếng này làm cũng cực lắm nha. Nếu mà mọi người đã từng xem clip ở bên Dương Kim Long á, là phải sao tao cái gì vậy? Ngâm nó nở ra rồi phải dắt. Tại chị chỉ lầu hoài á. Miếng thịt này dai. Đã. Rồi cương gì cũng chưa có, người ta làm nước mắm bì vậy. Rồi xong rồi, vậy là cuối cùng ngày hôm nay cũng đã hoàn thành nhiệm vụ để gửi đến cho cả nhà. Con cảm ơn chú Hùng đã giúp cho tụi con, cũng hỗ trợ tụi con để có được một cái buổi quay để gửi đến cho mọi người. Ở đây con có cái quà của chị Hồng gửi tới cho chú. Chú Hùng cũng cảm ơn chị Hồng ha, đã ủng hộ cho Hùng là chú Hùng làm vốn. Dạ. Cũng cảm ơn hai em ha, cũng là tận tình lại đây khảo sát quán ăn của chú Hùng. Dạ không có gì. Con chúc chú Hùng nhiều sức khỏe. Cái dịch này mau qua hết để chú bán đắt khách trở lại. Về chú đeo khẩu trang cẩn thận nha. Con thấy như cũng có mấy bạn nhắc là chú đeo chứ đừng có để hở cái mũi ra. Đôi lúc tại bệnh tim đôi lúc chú Hùng phải để gì cho chú Hùng thở một cái. Bệnh tim mới ngọt, có chịu không nổi. Dạ rồi thì những ai yêu thích đồ chay hoặc là chưa ăn chay bao giờ thì có thể ghé đây thử đi. Cái hương vị nấu đồ ăn chay của chú ăn rất là vừa miệng luôn. Ở 322 Vĩnh Viễn, quận 10 nha cả nhà. Chắc là đến đây phải tạm biệt cả nhà rồi. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Để ủng hộ kênh thì mọi người đừng quên like, share cũng như ấn nút subscribe nha. Hùng cảm ơn các bạn nha. Dạ, cảm ơn chú Hùng. Tạm biệt cả nhà. Bye bye.